Liên quan đến căng thẳng ở Đông Âu, thủ đô Kiev bị oanh kích lần thứ 3 trong tuần. Ukraine tuyên bố hạ 30 trong số 35 UAV của Nga. Không dừng lại ở đó, Ukraine tố Nga cày xới khu vực miền Trung Ukraine, cắt nguồn cung nước ở một số làng mạc. Ở phía ngược lại, phe thân Nga nói quân đội Kiev đang tăng cường sử dụng hệ thống pháo MLRS tấn công vào Donetsk, đồng thời tiết lộ các điểm nóng nhất ở tiền tuyến. Trong khi đó, cuộc xung đột Đông Âu tiếp tục châm ngòi căng thẳng giữa Nga và các nước phương Tây. Nga chỉ trích chính sách của Mỹ là thiển cận và đẩy Washington đến bờ vực xung đột trực tiếp với Moscow. Quốc hội Italy nói EU nên cung cấp hỗ trợ tài chính cho các nước gửi vũ khí đến Ukraine. Giữa lúc đó, quan hệ Nga và Belarus ngày càng nồng ấm. Tổng thống Putin khẳng định Minsk là đồng minh đúng nghĩa của Moscow. Đồng thời, Nga cũng đang chuẩn bị cuộc tập trận hải quân chung với Trung Quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xung đột ở Đông Âu tiếp tục có nhiều diễn biến mới. Theo đài CNN, lực lượng không quân Ukraine tuyên bố đã bắn hạ 30 trong số 35 máy bay không người lái của Nga trong ngày 19 tháng 12. Dù vậy, cơ sở hạ tầng quan trọng ở thủ đô Kiev bị hỏa lực của Nga đánh trúng đã bị hư hại nghiêm trọng. Trong một thông báo trên Facebook, quân đội Ukraine cho biết các cuộc tấn công của phía Nga được thực hiện bằng UAV Shahed do Iran sản xuất. Địa điểm phóng của các máy bay này là từ bờ biển phía đông của biển Azov, tức vùng biển phía đông bán đảo Crimea mà Nga đã sáp nhập hồi năm 2014. Theo chính quyền của thành phố Kiev, 23 UAV Nga đã được phát hiện trên không phận thủ đô Ukraine, trong đó 18 chiếc bị bắn rơi. Các thông tin sơ bộ từ giới chức thành phố cho biết không có người chết hoặc bị thương trong các cuộc tấn công, nhưng một cơ sở hạ tầng quan trọng đã bị đánh trúng. Người đứng đầu chính quyền quân sự thành phố Kiev, Serhiy Bubko nói rằng các cơ quan cứu hộ đang làm việc để khắc phục hậu quả của vụ tấn công. Theo Reuters, đây là cuộc không kích thứ 3 của Nga vào thủ đô Ukraine trong 6 ngày và là vụ tấn công mới nhất trong một loạt cuộc tấn công kể từ tháng 10, nhằm vào lưới điện Ukraine, gây ra mất điện diện rộng cũng như thiếu nước và nhiệt giữa thời tiết lạnh giá mùa đông. Song song đó, Nga đã oanh tạc khu vực Dnipropetrovsk thuộc miền trung Ukraine trong đêm 19 tháng 12. Theo CNN dẫn lời chính quyền địa phương, lực lượng của Moscow đã sử dụng máy bay không người lái, hệ thống phóng tên lửa Grad và các loại pháo hạng nặng khác. Tỉnh trưởng tỉnh Dnipropetrovsk, Valentin Reznichenko, hôm 19 tháng 12 cho biết trên Telegram, quận Nikopol đã hứng chịu hơn 60 quả đạn pháo của Nga. Quận này do quân đội Ukraine kiểm soát, nằm ở bờ tây sông Dnipro, đối diện với nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia do Nga nắm giữ. Theo ông Reznichenko, một số thị trấn và làng mạc trong quận đã bị nhắm mục tiêu. Không có thương vong, nhưng cơ sở hạ tầng dân sự và hệ thống điện bị tấn công. Chỉ riêng vụ pháo kích ở Chervano-Horivka đã làm hư hại 11 ngôi nhà, nhiều ô tô, đường ống dẫn khí đốt và đường dây điện. Theo ông Reznichenko, cuộc tấn công cũng khiến một số ngôi làng bị mất nguồn nước. Theo vị quan chức, lực lượng phòng không của Ukraine đã chặn 2 máy bay không người lái của Nga trong khu vực. Ở phía ngược lại, phát biểu trên truyền hình Russia 24, người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk DBR tự xưng, ông Denis Pushilin hôm 19 tháng 12 cho rằng quân đội Ukraine đang tăng cường sử dụng các hệ thống tên lửa phóng hàng loạt MLRS do Séc sản xuất trong các cuộc tấn công vào Donetsk. Trong khi đó, các lực lượng đồng minh của Nga ở vùng Donbass đã loại bỏ hầu hết các bệ phóng tên lửa Grad từ thời Liên Xô của đối phương, thông tin do TASS đăng tải. Theo người đứng đầu DBR, quân đội Ukraine tiếp tục đưa vũ khí mới đến các khu vực tiền tuyến khốc liệt nhất ở vùng Donbass. Ở phía ngược lại, các lực lượng Nga đã loại bỏ một số vị trí quân đội Ukraine đang pháo kích vào Donetsk, đồng thời đảm bảo an toàn hoàn toàn cho khu vực trước các cuộc oanh tạc này. Trung tá Andrei Bayevsky của Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng trước đó giải thích rằng các bệ phóng tên lửa của Séc là một bản sửa đổi tầm xa hơn của hệ thống tên lửa phóng hàng loạt Grad do Liên Xô sản xuất. Những vũ khí này mang tên lửa với đầu đạn phân mảnh có sức nổ mạnh hơn, cho phép phóng các tên lửa từ khoảng cách xa hơn, khoảng 24 km. Theo chỉ huy Bayevsky, cuộc tiến công của quân đội Nga ở Donbass đã khiến cho các vị trí khai hỏa trước đây của quân đội Ukraine không còn đảm bảo
và họ buộc phải trang bị các hệ thống phóng tên lửa thay thế có tầm bắn xa hơn. Bên cạnh đó, hãng tin TASS dẫn lời người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk DBR tự xưng, ông Denis Busilin còn cho biết, các khu vực Avdiivka, Artyomov hay còn gọi là Bakhmut, Maridinka và Ugeda là những điểm nóng trên tiền tuyến hiện nay. Cụ thể, trong một chia sẻ trên kênh truyền hình Russia 24, ông Busilin nói rằng quân đội Nga đang cố gắng đẩy lùi lực lượng vũ trang Ukraine. Tuy nhiên, không may là quân đội Moscow đang dần mất nhiều thời gian hơn dự kiến để đảm bảo an toàn cho các thành phố, với nhiều lý do khách quan, bao gồm thời tiết, số lượng vũ khí và dự trữ. Ông Busilin chỉ rõ rằng, việc giành quyền kiểm soát Maryinka sẽ tạo đà giúp cho lực lượng tiến về Krasnogorovka, nơi quân đội Ukraine đang thực hiện pháo kích nhắm vào vùng Donetsk. Theo lãnh đạo DBR, tiến bộ ở khu vực Avdiivka sẽ mở đường cho việc giải phóng Pervomaiskoy. Trong khi đó, các lực lượng Nga đang hoạt động từ hầu hết các hướng ở vùng ngoại ô của khu vực Artyomov hay còn gọi là Bakhmut. Ngoài ra, lãnh đạo DBR lưu ý rằng quân đội Moscow đã quét sạch quân địch và tiến đến các biên giới mới ở Bobgonoy, nằm ở phía đông nam Artyomov. Ở khu vực Donetsk, khu định cư Yakovlivka rất quan trọng, nơi chiến dịch càn quét sắp kết thúc. Ông Busilin nói thêm. Liên quan đến nỗ lực viện trợ Ukraine của các nước châu Âu, Quốc hội Italy tuần trước đã bật đèn xanh để gửi thêm vũ khí cho Ukraine, sau khi nước này đã thông qua 5 gói vũ khí dưới thời chính quyền ông Mario Draghi. Italy chưa bao giờ tiết lộ chi tiết các lô hàng của mình. Sau nhiều tháng chuyển giao vũ khí tốn kém, Bộ trưởng Quốc phòng Italy Guido Rossito hôm 19 tháng 12 tuyên bố Liên minh châu Âu EU nên cung cấp hỗ trợ tài chính cho những nước cung cấp vũ khí cho Ukraine. Tôi luôn hy vọng rằng, theo một cách nào đó, châu Âu sẽ viện trợ kinh tế cho những quốc gia đã hỗ trợ Ukraine nhiều nhất. Cho đến nay, Italy là một trong những quốc gia đó. Chúng tôi vẫn chưa biết làm thế nào để bổ sung kho dự trữ vũ khí của mình. Reuters dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Italy cho hay. Ông nói thêm rằng, Italy cũng đã sẵn sàng đón nhận các đề xuất mua sắm chung của các cơ quan quốc phòng EU. Vị quan chức nhấn mạnh, châu Âu sẽ không bao giờ để Ukraine thất bại, nhưng các đồng minh phải đặt nền móng cho các cuộc đàm phán hòa bình, tránh leo thang căng thẳng với Moscow. Trong khi đó, hãng tin TASS dẫn lời phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova hôm 19 tháng 12 cho rằng, các chính sách thiên cận và nguy hiểm của Washington đã đẩy Mỹ và Nga sát bờ vực xung đột trực tiếp. Theo đó, bình luận về tuyên bố trước đó của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ ông Ned Price về việc Moscow đổ lỗi cho mối quan hệ ngày càng đi xuống giữa Nga và Mỹ, bà Zakharova nhấn mạnh rằng, chính những nỗ lực nhằm duy trì quyền bá chủ bằng mọi giá của Mỹ, phớt lờ thực tế địa chính trị mới, cũng như thái độ không sẵn sàng tham gia đối thoại nghiêm túc về đảm bảo an ninh, đã dẫn đến kết quả có thể lường trước. Sau thất bại ở Afghanistan, Mỹ ngày càng bị lôi kéo vào một cuộc xung đột mới, không chỉ hỗ trợ Kiev về tài chính và vũ khí, mà còn tăng cường hiện diện quân sự trên đất liền, nhà ngoại giao nói. Đồng thời, bà Zakharova chỉ ra rằng, đây là một chính sách nguy hiểm và thiển cận, đẩy Mỹ và Nga đến bờ vực xung đột trực tiếp. Về phần mình, Moscow kêu gọi chính quyền Tổng thống Joe Biden đánh giá tình hình một cách sáng suốt và không gây ra vòng xoáy leo thang nguy hiểm. Theo bà Zakharova, Nga quan tâm đến việc giảm căng thẳng cũng như nhất trí về các nguyên tắc cùng tồn tại hòa bình trên cơ sở tương hỗ chặt chẽ. Chúng tôi vẫn duy trì liên lạc với Mỹ ở nhiều cấp độ khác nhau, nhưng ít nhất để đạt đến tiến bộ tối thiểu. Chúng tôi cần phản ứng, đòi hỏi ý chính trị, tư duy cởi mở và sẵn sàng đàm phán một cách trung thực. Và đây chính xác là những gì Washington đang thiếu hiện tại, nhà ngoại giao nói. Đáng chú ý, trong một bài phát biểu ngắn hôm 19 tháng 12, Tổng thống Putin nói rằng Belarus là đồng minh thân cận nhất của Nga và trọng tâm chính của mối quan hệ giữa Moscow và Minsk là vấn đề kinh tế, theo TASS đưa tin. Belarus không chỉ là một nước láng giềng tốt, mà còn là một đồng minh theo đúng ý nghĩa của từ này. Vì vậy, mọi vấn đề kinh tế đều được giải quyết trên cơ sở này. Ông Putin nói trong một cuộc họp báo trước khi hội đàm. Ông Putin cho biết Moscow sẵn sàng phát triển hơn nữa, trước hết là về kinh tế. Nhà lãnh đạo Nga đồng thời lưu ý rằng hai nước đang hợp tác trong nhiều lĩnh vực, bao gồm hợp tác quân sự kỹ thuật. Nhà lãnh đạo Nga cho biết kim ngạch thương mại giữa hai nước hồi năm 2021 đã tăng 1/3 và đạt 38,5 tỷ đô la và tăng thêm 10% trong 10 tháng đầu năm nay.
Tổng thống Putin kỳ vọng kim ngạch thương mại giữa hai quốc gia láng giềng sẽ đạt mức cao nhất là 40 tỷ đô la vào năm 2022. Ở diễn biến khác, hãng tin Sky News dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết, Nga và Trung Quốc sẽ tổ chức các cuộc tập trận hải quân chung từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 12 ở biển Hoa Đông. Đây là cuộc tập trận hải quân chung diễn ra hàng năm kể từ năm 2012, có sự tham gia của đơn vị tên lửa và pháo binh. Mục đích chính của các cuộc tập trận là tăng cường hợp tác hải quân giữa Nga và Trung Quốc, đồng thời duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Bộ Quốc phòng Nga nói. Theo thông báo, 4 tàu của Nga sẽ tham gia cuộc tập trận, bao gồm cả tàu tuần dương tên lửa Vayak, trong khi Trung Quốc có 6 tàu tham gia, cùng với máy bay và trực thăng. Các tàu Nga đã khởi hành từ ngày 19 tháng 12 từ cảng Vladivostok ở Viễn Đông để tham gia cuộc tập trận kéo dài một tuần. Kể từ khi Nga khởi động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi tháng 2, Moscow đã tìm cách tăng cường liên kết chính trị, an ninh và kinh tế với Bắc Kinh. Hai nước đã ký kết quan hệ đối tác chiến lược không giới hạn. Một số thông tin xã hội nổi bật. Đài NNK hôm 19 tháng 12 cho biết, một số chính quyền địa phương ở Trung Quốc đang kêu gọi người dân quay lại nơi làm việc, bất chấp làn sóng dịch Covid-19 đang lan rộng. Các ca lây nhiễm đã tăng nhanh ở Bắc Kinh và một số địa phương khác từ khi chính phủ Trung Quốc nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch. Theo NHK, chính quyền Bắc Kinh đã dỡ bỏ các hạn chế đi lại và số người đi đến chỗ làm. Thành phố còn thông qua khẩu hiệu kêu gọi người dân trở lại làm việc để tiếp tục gia tăng sản xuất. Trong khi đó, thành phố Trung Khánh cũng nới lỏng một số hạn chế. Theo chính quyền địa phương, các giám đốc điều hành và nhân viên bị nhiễm bệnh không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ có thể đi làm nếu họ thực hiện các biện pháp phòng chống lây nhiễm. Số lượng người đến các khu giải trí mua sắm ở Bắc Kinh đã tăng lên nhưng vẫn ở mức thấp. Giới quan sát nhận định, chính quyền địa phương muốn nhanh chóng nối lại các hoạt động kinh tế, nhưng nhiều người vẫn đang lo ngại về sự lây lan của virus. Theo Reuters, một nhà cựu ngoại giao Thụy Sĩ đã dành 2 thập kỷ để xây dựng lại một khu rừng nhiệt đới ở tỉnh Vân Nam, phía tây nam Trung Quốc, biến một đồn điền cao su thành một thiên đường xanh với 300 loài cây. Hành trình bắt đầu hồi năm 2003 khi nhà cựu ngoại giao Thụy Sĩ Gerhard Burgermeister, đồng thời là một nhà sinh vật học, kết thúc nhiệm kỳ tại Đại sứ quán Thụy Sĩ ở Trung Quốc và rời Bắc Kinh. Kể từ đó, ông đã quyết tâm cải thiện đa dạng sinh học và tự mình tạo ra một khu rừng mưa nhiệt đới ở tỉnh tự trị Tây Sông Bản Nạp của Vân Nam, một khu vực nhiệt đới giáp biên giới Lào và Myanmar. Đây là một đồn điền cao su, vì vậy chỉ có một giống cây duy nhất và chúng không phải là cây bản địa. Mục đích của tôi là biến mảng sa mạc xanh này thành một địa điểm đa dạng sinh học, ông Burgermeister nói. Ông bắt đầu thu thập hạt giống và cây con của các loài khác nhau từ các nguồn khác nhau, chẳng hạn như rừng mưa nhiệt đới, vườn ươm và địa phương. Những nỗ lực của ông Burgermeister đã được đền đáp. Nhà cựu ngoại giao nói rằng, khu rừng hiện có khoảng 300 loài cây, nhiều hơn cả ở Thụy Sĩ. Và với sự phát triển vượt bậc của khu rừng, nó đã trở thành nơi sinh sống của nhiều loài động vật hơn. Ban đầu khu rừng có rất ít côn trùng, bây giờ chúng đã sinh sôi rất nhiều, đặc biệt là vào mùa mưa. Vào tháng 6 còn có nhiều đom đóm, đồn điền cao su trước đây không có đom đóm. Ông Burgermeister cho hay. Theo nhà cựu ngoại giao, hệ sinh thái được cải thiện sẽ mang lại nhiều lợi ích theo nhiều cách. Ông cho biết bí quyết đằng sau thành công của mình là sự kiên trì và tôn trọng tự nhiên, cũng như nỗ lực của mỗi cá nhân. Đa dạng sinh học là một kho báu mà chúng ta có thể sử dụng trong tương lai, và nếu đánh mất, chúng ta sẽ mất đi một thứ gì đó vô cùng quý giá ngay cả trước khi chúng ta hiểu về nó. Và đây quả thực là một điều đáng tiếc. Ông Burgermeister nhấn mạnh. Theo Reuters, bất chấp các cuộc tấn công liên tục của quân đội Nga, người dân ở thủ đô Kiev của Ukraine hôm 19 tháng 12 đã tập trung tại quảng trường trước nhà thờ Thánh Sophia, chuẩn bị cho lễ hội Giáng sinh và năm mới. Chính quyền thành phố đã chọn một cây thông dài 12 mét, dựng lên tại khu vực ở trung tâm thành phố. Cây thông được trang trí bằng đèn tiết kiệm năng lượng chạy bằng máy phát điện. Thị trưởng Kiev, Vitaly Klitschko, nói với Reuters rằng, chúng tôi sẽ không để những đứa trẻ nơi đây bị đánh cắp ngày Thánh Nicholas tuyệt vời. Người Ukraine chúng tôi không thể bị đánh bại, bất chấp những thách thức lớn mà chúng tôi đang phải đối mặt. Mới sáng nay đã có một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái kamikaze của Nga. Họ muốn đóng băng người Ukraine, khiến cho chúng tôi không có nhiệt, nước và điện. Nhưng chúng tôi vẫn đang chiến đấu và sẽ không bị đánh bại dễ dàng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.